mái dương ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Phân bố phần sơn này, ta đã mở mắt tìm gì?
Dạ môn yêu chú Bồi thị về nguyện thanh hải, nguyện thị thí hằng lưu hữu nghĩa lưu nguyễn ngọc phụng, thiệt lễ cầu siêu nhập mặt cương lĩnh nông nguyễn văn tiền mượn sanh ất mùi niên, hướng thọ cuộc đời trần thế lục thập tư tế, hỏi thân lãnh lễ chư Phật tam bái. Tay cha mãi mãi bên con, nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững, con cứ ngỡ rằng rồi mãi đây được bao hiếu công ơn, nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết giang cao,
cha là núi đứng làng và nhớ. Cha dõi theo con với cả khối tình nồng như dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha, nhớ cha nhiều lắm. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã quá xa rồi. Núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mãi đây được bao hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con.
con nhớ chồng hiền thế bồi thấy về hiểu sao biến thanh hải hiểu nỡ quyển thầy thi hàng nghĩa tế lưu hữu nghĩa ngoại tôn đồ nguyễn ngọc phụng tiệc lễ thọ thành phục vì hương linh ông nguyễn văn tiền quân xuân ất mùi niên hưởng thọ trần thế lục thập tứ tế nguyện hương linh lai đám nơi án thiền thầy chờ chứng giám ma thượng hương lễ phụ thân tam bái chịu dịp thì sự kiếp tên giấc thành ý phương ức chứ bà kiện toàn thân nam mô hương dân cái bồ tát nam mô hương dân cái bồ tát nam mô lăng nghiêm hồi tượng phật bồ tát nam mô lăng nghiêm hồi tượng phật bồ tát diệu trạng tổng trì bất động tôn thủ lăng nghiêm dân thay thì ưu tiên nhà kim diêm là tượng pháp lập tăng thầy và pháp tăng lễ diệu linh nhị bái bình thượng giai yết quy sanh tử nạn ngự trị ư đại hạn hiệp tất tổ lý tất tán tổ tán mạng tài hồ Nam Mô A Di Đà Phật. Hương linh ơi, đã thân tứ đại này do nhân duyên giả hợp còn lực vô thường. Lực vô thường tâm lệ xưa nay nương nguyện thần sống ở cõi thiền thiền trà chăm trà chấm hậu tần lễ nhị bái hồ quỳ hương linh ơi các con nghĩ rằng trăm năm tỳ tuổi thọ nào hay đâu một phút thầy lại chia lìa cha ơi mới ngày nào các con mới vừa mở mắt chào đời thì cha mẹ luôn nở nụ cười vì con cha mẹ đã cho con từng nụ cười tiếng nói khi có mớm trao lừa xương khi các con biết đòi ngủ thì ôi cha mẹ là người cha mẹ ơi công đức ai bao giờ các con mới trả cho xong thì cha là dội vàng ra đi vĩnh viễn bỏ lại sao lưng mẹ già các con phải chịu cảnh phải hỏi cha ơi nghĩa ơn sâu nặng con đền chưa xong thì cha sớm đi
thôi hoàng từ đây nhớ thương. Khi anh kia ân hiền có mờ nương theo khói mây, nguyện cầu ơn trên cố độ dòng hồn mà sớm vui nước tình khỏi trần cha quên đi đớn đau. Chơi chứ trời góc biển thì cũng không sao tìm ra được bóng dáng người cha già. Đã bao năm tháng tạo tần vất vả nuôi con, giờ các con yêu là nhớ ba năm cha đã ồng ẩm vất vả nuôi con. Còn nhờ mẹ chín tháng thu mang, giờ này cúc cung hồ quỳ sinh sới vàng. Giới tương đây ngọc giới đây lòng, đây tình còn đọng trong thương nhớ. Còn đây nghĩa sanh thành các con chưa cả sống, từ nay chia cắt phương trời xa đâu tìm con bóng cha hiền. Đây bát cơm chung trà, đây tâm lòng cha con đồng kính dâng lên cha dùng thần chú biên thực biên thể chân ngôn cận được bố thí hạ sa chúng chân hồn. Nguyện gia bà ma sơ sanh tam tao tô bình sinh tịnh độ vị tác bảo phát bồ đề cư cánh nát thành phương tường đạo. Con đức vô biên tạo nhiệt an nhất thiết chân hồn đoàn pháp thực liêu tử tiền tiền trà chấm nhị tuần. Lễ lại ương linh phụ thân nhị bái, bình thân giai quỳ. Dạy dầu nuôi con khôn lớn
đưa con vào đời, rồi cha bỗng lặng lẽ đi về nơi xa xôi, đi về nơi cuối trời, đi một mình đơn côi. Còn đâu giờ, còn đâu nữa, tháng năm vụt qua, mắt cha nhạt nhòa, bên con thuở ấy vỗ về yêu thương. Còn đâu giờ, còn đâu nữa, người cha thân yêu, đời con sẽ bơ vơ, bước chân thẫn thờ, bỗng nghe dại khờ vỗ về tuổi. Tâm hồn thanh lạc bàn giao chỗ
thì chánh trang nghiêm tư thập ba quyển độ chúng sanh nhãn nơi an thiền tiếp triệu phục về cúng cơm hương linh nguyện văn tiền quán sanh ấp mười niên hướng thọ cuộc đời trần thế lục phẩm tư tế lâm chung mậu tức niên sơ tất nhi nhật thời tây quy. Quyền hương linh lại đáo nơi an hương linh ơi chớ phụ hề cúc ngà thầm hận thiên thiên vọng cực ô ba mang bãi hồ thiên còn kiếp phụ vô kiếp phù vô thì than khóc dưới đèn cha mẹ đã nuôi con dài dò chẳng đầy vơi bao giờ cây khô mà lại mọc rồi còn cha đâu về sống đời với con sơ tần lễ nhị bình tân giả một niệm hoa khai tự thấy Phật Chí Đà Phật hiểu rước ở cảnh phương Tây nhà hôm nay dân đi mất biệt cha già dân bóng cha hiền cha ơi đã từ bao năm qua con sống với cha đã từng dạy cho con làm người hiếu thảo cha ơi chữ ngọn rối ngày nào cha dạy các con còn đây nay chưa kịp tròn người thì bàn tay cha ngày nào đâu còn nữa giờ nghĩ lại công ơn sanh thành dưỡng dục thì cha đã ra đi vĩnh viễn bỏ lại sau lưng mẹ hiền con cháu phải chịu cảnh chia ly tâm có chi sanh bằng lòng cao cả của mẹ cha đôi khi con có sai lầm thì người cũng khoan dung từ bi dù rằng trăm ngàn đau khổ tính toán mọi điều làm giấc giả quanh năm
miệng con no ấm nên người dù thân này có ốm đau màng chi. Các con cũng không rời vòng tay của mẹ cha. Đây bát cơm này ngày xưa cha mẹ đã từng vất vả chắc chiêu để nuôi các con. Cha ơi đây ngọc dưới đây lòng tế tình còn đọng trong thương nhớ. Đây nghĩa sanh thành con cháu xin kính dân. Thần chú biên thực tiên thấy chân ông con đường thì lòng Nam Mô Đa Bảo Như Lai. Nam Mô Bà Thần Như Lai. Nam Mô Vừa Sở Con Như Lai. Nam Mô Bà Bà Thần Như Lai. Nam Mô Lê Vô Ê Như Lai. Nam Mô Căn Lợi Dương Như Lai. Nam Mô Hòa Di Đà Như Lai. Nam Mô Đa Bảo Như Lai. Nam Mô Hòa Di Đà Như Lai. Nam Mô Đa Bảo Như Lai. Nam Mô Bà Thần Như Lai. Nam Mô Vừa Sở Con Như Lai. Nam Mô Bà Bảo Thần Như Lai. Nam Mô Lê Vô Ê Như Lai. Nam Mô Căn Lợi Dương Như Lai. Nam Mô Trà Chăm Ma Nhị Tuần lễ lại hương linh nhị bái bình thân giai quỳ. Hương linh ơi chưa ba lần triệu thân hồn về cực lạc âm dương tự tán tự văn minh gia đường thiết lập nơi thờ tử dông giả đi về nghe kệ kinh sát ân niệm Phật mà cầu giảng sanh tịnh độ thần chú. Nam mô A Di Đà Bà Già Đa Tha Già Đà Già Đa Di Già Tha Di Đà Đa Bà Tề Di Đà Đa Tha Đa Bà Tề Di Đà Đa Tề Ca Na Đa Di Đà Đa Tề Ca Na Đa lễ tam bái. Hồ về
rất cao. Tình cha như núi trùng khơi, sâu thật sâu. Lòng cha trầm lắng ôm lấy đời con. Một đời chấp chịu hy sinh, cha dầm mưa dãi nắng kiếm bát cơm nuôi con. Những lúc con đau, cha lo âu trăm chiều, nếp chan thêm nhăn, tâm đã bạc màu pha xương. Ôi bao la tình cha xanh chi cho cùng. Tàn úa biệt ly đi thật xa, tình cha còn mãi nâng đỡ đời con. Lời người trôi tràn năm xưa, cha dạy khuyên con gắng sống đang nên danh thơm. Những phút bên cha, cha ơi nay đâu còn, giữ mãi trong tim bóng dáng cha hiền năm xưa.
thân tội tưởng thọ cuộc đời 64 tuổi lâm mơ chung ngày hai mươi hai và lấy màu tất nay từ đây bát cơm đầy đặng nước
cha đâu hay khi tóc bạc màu, biết bao xót xa bão giông đã qua đời cha hiền. Nhìn lại một đời đi qua cha không tiếc nuối, nghĩ về đàn con có còn ước mong gì hơn. Con mãi nhớ cha luôn khuyên con biết sống làm người, con mãi nhớ cha, cha vì con lắng lo suốt đời. Nay con thành người biết làm chi đầy bao đam, nguyện luôn khắc ghi ơn cha dẫn con vào đời. Thầm lặng tình người là tình cha yêu, khó nhọc một đời bao nặng gánh phong ba. Cao quý tình cha thanh cao mây trời, con có tình cha đời con hạnh phúc. Cuộc đời con gì con không tình thương cha, tình nghĩa còn chi con phụ công ơn người. Ơn cha một đời con luôn ghi nhận, niềm vui cuộc đời con gọi tiếng cha ơi. Thầm lặng tình người là tình cha yêu, khó nhọc một đời bao nặng gánh phong ba. Cao quý tình cha thanh cao mây trời, con có tình cha đời con hạnh phúc. Cuộc đời con gì con không tình thương cha, tình nghĩa còn chi con phụ công ơn người. Ơn cha một đời con luôn ghi nhận, niềm vui cuộc đời con gọi tiếng cha ơi.
phụng thỉnh Thế Tôn tam giới Thích Ca dân trời, báo tâm ân tích nhân thành chánh giác quyền thì từ lực quán giang nơi án thiền tấu vì Việt Nam quốc, cõi Nam Diêm Phụ Đề thành phố quận Tân Phú phường Sơn Kỳ, đường bờ Bảo Tân thắng cư số 79/25/18 kim dị, phạn gia hiếu quyến hiền thế Bùi Thị về hiếu Nam Nguyễn Thanh Hải, hiếu nữ Nguyễn Thị Thí Hằng Nghĩa Tế Lưu Hữu Nghĩa, Hoài Tôn Lưu Nguyễn Ngập Phùng Thiết Lễ Phúng Tụng kinh chú hồi hướng công đức tiền siêu hương linh ông Nguyễn Văn Tiền, vương sanh ấp mùi niên hướng thọ trần thể lục thập tứ tế, vạn sanh mẫu tức niên sơ thất nhật thời, tây quy quyền Phật A Di Đà Quán Âm Địa Tạng, phong quang tiếp độ huyền hương linh, lại đảo nơi an tiền nhất tâm hương. Hỡi thân đảnh lễ hương linh tam bái, bình thân giai quỳ quy khứ lai hề, quy khứ lai tây phương tịnh độ Bạch Liên Khai Trật Giảng Phương Tây A Di Đà Phật, hương linh thánh kính dân Bồ Tát, hương linh thánh kính dân Bồ Tát, hương linh thánh kính dân Bồ Tát, Ma Tát Chương Chi Tình Thể A Biên Sai Tam Thiên Diễn Diệp Cõi Tiểu Thiên Hòa Diễn Hóa Hồng Liên, Nam Mô Thánh Lương Địa Bồ Tát, Nam Mô Thánh Lương Địa Bồ Tát, Nam Mô Thánh Lương Địa Bồ Tát, Phi Thổ Tiên Nhãn Do Ngài Đại Bi Tâm Đà La Ni, Nam Mô A Ra Na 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 Ra Ya Di Đà Bà La Kiên Đế Tất Bát Ra Ya Bồ Đề Tạng Đó Bà Ya Ma Tát Đà Bà Ya Ma ca lu ni ca gia tác bà ra ni ma bà la sa mê tác bà tha độ du bằng ma thề dựng tác bà tạc ca na ma bà già ma phạn đà độ đa địa tăng a bà lu hay lu ca đế ca đa đế di hay đế ma ha bồ đề ta bà nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật, nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, do Thượng Thật Tâm Di Diệu Pháp Ba Bả Thiên Vạn Kiếp Đáng Tăng Diệu Cảm Tông Trì Bậc Động Tôn Thủ Lâm Nghiên Dưỡng Thái Hy Hồ Tiên Ở Kiếp Tiên Đà Tướng Pháp Lịch Tăng Trì Quận Pháp Tấn Nguyện Kiên Đắc Quả Thành Bảo Dương Hoàng đỡ như tây xa chúng tương tự tâm tâm phục thành thế tâm phục nhục y trong vòng ba bà quan quan trong vòng suốt bà liên lụ hòa như lai cò bá qua trong đành vòng tập tà ba bà quan quan nhất nhất quan minh giải biên thì cập cần xa kiến ca hoa tinh thần xa để sở biến mơ cầm giới đại chúng tổng qua quy ai kiên bảo cầu phật Ba la mật đa đà chư thiên bồ tát giải thoát bồ như thiên bồ tát xá lợi tử sa bất dị tâm tham bao diệt sa sa tâm thì không không tâm thì sa bồ tử hành tất kiên bất như thì xá lợi tử thì chư pháp công tâm bao sa bất dị bất cầu bao ta yết đế ba la yết đế ba la tăng yết đế bồ đề tăng bà hai dạng sanh tịnh độ thần chú nam mô a di đà bà dạng đa ba giờ đa giờ đa điệp giờ ta di đi na bà tề di đi na tất ca lê ta bà đa mô a di đà bà giờ đa ta giờ đa điệp giờ ta di đi na bà tề a di đi na tất ca bà tề di đi na tỳ ca đa đế a di đi tỳ ca đa
Trong khi tiếp nhận rõ ràng, giác hồn
ra khỏi sáu bàn nghiệp nhân. Yeah.
cho riêng con quên nhọc nhằn nuôi thăm rừng xa, ôi tình cha vững vàng như núi thay, tình thắm sâu đâu gì sánh bằng, tình thắm sâu đâu gì sánh bằng. Cha hỡi cha, con nay đã về mong đáp đền tình nghĩa cao sâu, con gọi cha sao cha không lên tiếng, để hồn con đang chiêu thắm sầu, để hồn con đang
bỏ con nghẹn ngào ngậm ngùi bao thương nhớ. Cha ơi cha, sao cha bỏ con, xin một lần đền đáp tình cha. Xuân thu hạ cánh nghèo nàn say dứt lòng cha, mong đàn con trâu bầy mau khôn lên được ấm êm trong cảnh thái bình. Theo tháng năm con lớn khôn nên người vẫn một lòng mong đáp tình cha. Ôi tình cha vững vàng như núi Thái, tình nghĩa cha con nào đáng đền, tình nghĩa cha con nào đáng đền. Cha hỡi cha, con nay đã về mong đáp đền tình nghĩa cao sâu. Con gọi cha sao cha không lên tiếng, để hồn con nặng chiêu thấp sầu, để hồn con nặng chiêu thấp sầu. Cha ơi cha, sao cha bỏ con, con nghẹn ngào ngậm ngùi bao thương nhớ. Cha ơi cha, sao cha bỏ con, xin một lần đền đáp tình cha. Con nghẹn ngào ngậm ngùi bao thương nhớ. Cha ơi cha, sao cha bỏ con, xin một lần được đền đáp tình cha.
tôi, người đã sống với những khốn khó gian truân từng ngày. Trên vai người nặng gánh mưu sinh long đong suốt cả cuộc đời. Có những ngày mưa rơi hay khi trời nắng cháy, người vẫn đi. Cha đi để đổi lấy đắng đón chát chua cho ước mơ tôi. Cha đi dù bao tố gian nan cho tôi mãi luôn bình yên. Chắc chiều đời hy sinh cho con trọn kiếp sống, rồi người đi mãi. Ngày cha ra đi, trời xanh bóng hóa nên cơn mây mù. Ngày cha ra đi, lệ mưa giăng kín khắp muôn nẻo đời. Cha đã ra đi thật rồi, mong cha về nơi chân trời để đàn con thơ dại mồ côi. Niềm thương nỗi nhớ gửi theo bay gió bay nơi phương trời. Lời cha thân thương còn như vẫn mãi bên con từng giờ. Lòng chỉ mong sao một điều, sống cho thân xứng ơn người, để người luôn nghĩ người tình yêu. Đón chặt chua cho ước mơ tôi. Cha đi dù bao tố gian nan cho tôi mãi luôn bình yên. Chặt chiều đời hy sinh cho con trọn kiếp sống, rồi người đi mãi. Ngày cha ra đi, trời xanh bóng hóa nên cơn mây mù. Ngày cha ra đi, lệ mưa giăng kín khắp muôn nẻo đời. Cha đã ra đi thật rồi, mong cha về nơi chân trời để đàn con thơ dại mồ côi. Niềm thương nỗi nhớ gửi theo mây gió bay nơi phương trời. Lời cha thân thương còn như vẫn mãi bên con từng giờ. Lòng chỉ mong sao một điều, sống cho thật xứng ơn người, để người luôn nghĩ ngợi tình yêu. Lòng chỉ mong sao một điều, sống cho thật xứng ơn người, để người luôn nghĩ ngợi bình yên. Thank you.
Hãy quay về miền đất lạnh của ta.
nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một manh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy và mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Nuôi đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tố rớt trên vai, đời dài bao gian khó, mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng vẫn đơn sơ mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sờn bao vai áo, tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Con về chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một manh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy và mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Nuôi đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tố rớt trên vai, đời dài bao gian khó, mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng vẫn đơn sơ mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sờn bao vai áo, tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tố rớt trên vai, đời dài bao gian khó, mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng vẫn đơn sơ mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sờn bao vai áo, tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Trai cứng vì hứng môi gian nan, bàn tay cha khô heo vì kiếm sống nuôi con. Tình thương cha vô bên vượt nuôi thai ngất cao, tình yêu cha dành cho con đại dương kia con là bao. Lòng cha luôn ôm ấp hoài bão sông cho con, cho bao gian khó mặc gió bão trông gai. Tình thương cha vô bên vượt nuôi thai ngất cao, tình yêu cha dành cho con đại dương kia con là bao. Cha yêu ơi mãi không quên
bao năm qua sống bên con, cha yêu thương đỡ nâng con từng giây phút. Con nay xin nhớ ơn cha bao hy sinh sống cho con, trong tim con mãi tri ân cha suốt đời. Vấp ngã vội vàng đỡ nâng con, nụ hôn cha thương mến nhẹ dỗ nên con thơ, tình thương cha vô bên vượt nuôi thai ngất cao, tình yêu cha dành cho con đại dương kia con là bao, tình cha đưa nuôi thai hùng vĩ mãi nguy nga, tình cha luôn ấm áp đưa nắng sớm ban mai, tình thương cha vô bên vượt núi thai ngất cao, tình yêu cha dành cho con đại dương kia con là bao. Cha yêu ơi mãi không quên bao năm qua sống bên con, cha yêu thương đỡ nâng con từng giây phút. Xin nhớ ơn cha bao hy sinh sống cho con, trong tim con mãi tri ân cha suốt đời. Cha yêu ơi mãi không quên bao năm qua sống bên con, cha yêu thương đỡ nâng con từng giây phút. Con nay xin nhớ ơn cha bao hy sinh sống cho con, trong tim con mãi tri ân cha suốt đời.
tâm hồn mơ tánh lạc bàn giáo tổ đã về đạo chúng sanh tổ văn yeah.
quán xa đã đổ đi nhất giới thăng hoàng được khó thuộc đạo tràng thấy lòng thọc tư đây lần chung màu ước đi xa hấp dẫn thọc tay quy quy tương linh lại đáng lời đáng tình thân pháp nghi kinh tóc tóc mê đỏ
niệm Phật. Đầu sanh Ấn Độ A Di Đà Phật. Thân văn trung hoa Phật vương xoay lên Phật. Hoa Bồ Tát trung địa vô biên. Tư thập ba quyền độ chúng sanh. Cụ phạm hàm linh đăng bị ngàn. Nơi đại bi tiếp cận ngưỡng linh A Di Đà Phật. Nam mô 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 A Di Đà suốt trăm năm một cõi đi về, lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Chạy vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ đôi tay nhân gian chưa từng độ lượng.
gió hoang vu thổi buốt xuân thì ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì tay nhắm mắt theo chiếc xe tang hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng xương phù trắng véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên nhưng thuở đầy ân tình. Nằm dưới đáy chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa, mộ vắng đường dài. Chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ nhớ gọi tên nhưng thuở đầy ân tình. Nằm dưới đáy chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa, mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Amen.
Thank you.
cái những gì những gì chúng ta kể từ hôm nay. Đây là lần cuối chúng ta còn nhìn được y quán con chính điện gia đình của chúng tôi rất trân trọng. Đã đến phút nhiên và chiều buồn cùng ca nghiên của chúng tôi. Chúng tôi xin được một lời trân trọng cảm ơn và tất cả các khoa gia đình có rất nhiều quý sống rất mong quý vị sự nhiệt tình và quan hệ. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bùi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. À, chỗ tổ à. Mà nguyện Phật A Di Đà từ 64 tuổi mà thọ bệnh Phật sinh mất ngày 22 tháng 7 năm Mậu Tuất mạng thời quy Tây. Chốn sai cha ra đi không bao giờ trở lại, còn hành trang trong khúc cuối kia đi làm ảnh khăn trắng khổ mái đầu con trẻ ta ba.
đây ngọc dưới đây ngọc trong thương nhớ còn đây nghĩa xanh đây là dân thần chú biến vật thấy chân mong quan hương trời đồng nam mô a di đà phật tổ di đà phật tổ di đà phật tổ
sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mắt ta đâu ngờ. Hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nỗi tiếc buồn phiền truyền thế sự nơi chân ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muôn phiền truyền thế sự nơi chân. Sao nỡ đành bỏ con, để ra đi mãi mãi trong con bao nỗi nhớ khôn nguôi. Cha ơi, cha đâu rồi? Tim con đau nhói từng hồi, kỷ niệm hiện về trong thương nhớ. Từng phút giây cha mãi ở bên con. Lòng con ghi khắc hình bóng cha mãi trong đời, tình thương ấm áp phù ấp con bao tháng năm dài. Còn đây bóng dáng người cha yêu, nụ cười nhân ái hiền hòa bao dung, như đã bên con ôi tình yêu cha tuyệt vời. Con luôn sống lời cha nhắc nhớ dày bao con, làm con phải thao hiểu ghi tâm đền đáp bao ân tình. Mai đây con vào đời, mai đây con thành người, đường đời dù dọc ngàn trăm lối, hãy vững tin chọn con đường yêu thương. Nam Mô A Di Đà Phật. Chúng con tên Tuổi. Ngày nay chúng con đến tại tổ 20, khu phố 5, phường Thạnh Xuân, quận 12, đất đai Dương Trạch Thổ Thần Thổ Địa. Nơi đây chứng minh cho con được an vị tướng cốt của cha con Nguyễn Văn Tiền, liễu ngày 27 tháng 7 niên Mậu Tuất, được nhập thổ Di An. Nhờ các ngài từ bi hộ độ cho ông mau siêu thoát cụ quyền thất tổ nội ngoại ông Nguyễn Văn Tám, bà Ngô Thị Mười.
và các linh chứng minh cho con được nhập thổ Di An, cho cha con tên là Nguyễn Văn Tiền được an vị cầu phủ quyền chứng minh hộ độ. Cha vẫn là đuốc sáng hồn con,
và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Mai đây dù đường đời sóng gió xa khơi, Cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi. Quay về gục đầu bên Cha dấu yêu.